Ok, xin chào tất cả mọi người, rất vui được gặp lại tất cả mọi người trong video tiếp theo. Và hướng di chuyển tiếp theo của Thi chắc có lẽ là sẽ đi vào trung tâm thành phố Quy Nhơn thông qua đường Hùng Vương đó mọi người. Đường Hùng Vương thì nó sẽ nối dài thẳng vào đường Trần Hưng Đạo. Thì Thi sẽ đi khu vực đó. Lúc nãy cũng có dự kiến là đi Duy Trì, nhưng mà nếu mà đi Duy Trì thì theo cái cảm nhận thì chỉ là đi xem tìm hiểu cái phong vị chứ còn hương gió trời thôi, chứ còn không có nắm rõ về bên đó lắm. Đấy, chỉ có cái nhà ga với lại cái phần thị trấn nho nhỏ. Cái điểm lưu tâm là cái nút giao giữa khu vực Phước Thành đi xuống, còn phải lưu ý thế thôi. Đi qua đó thì có thể đổ bộ qua ngã tư Tuy Phước, nhưng mà chắc có lẽ ta sẽ hẹn ở một hành trình sau. Đây chắc có lẽ là video thứ hai thì đi trục đường này. Trục đường này nó kiểu nó cũng hơi xa nên ít đi. Nói là mình ở thành phố chứ, nhưng mà khu vực này không biết gì cả luôn. Mình chỉ đi ngoài đường thôi anh em, không có bạn bè ở khu vực này để mà kiểu như lên rồi chơi rồi quán xá rồi biết. Từ trước có một bé làm cùng công ty ở cái khu vực này thì cũng hỏi thăm thì biết chút chút vậy thôi, chứ trên này không có rành. Bữa trước mình đi Hồ Đắc Di anh em. Bên tay trái của Hồ Đắc Di á, qua Hồ Đắc Di là bệnh viện điều trị về tâm thần đó mọi người. Chúng ta gặp các vấn đề về không ổn định về tâm lý có thể ghé vào đó, mất ngủ. Nhưng mà theo cái nhận định của Thi nha, nếu mọi người làm xuyên vào Đồng Nai luôn đấy, hôm bữa trước ba Thi bị mất ngủ thì có vào bên này, nhưng mà kiểu uống bên này là uống thuốc chữa thôi, không có uống thuốc kiểu như là trị giấc. Tất nhiên là về những cái bệnh về tâm lý như thế này thì bản thân mình là chính, nhưng mà cái thuốc ấy là gây nghiện mọi người. Chung là thuốc ngủ là thuốc gây nghiện. Còn vào trong khu vực Đồng Nai thì lại uống thuốc nhưng nó vẫn là an thần gây nghiện, nhưng mà sau này con người rất là nhẹ nhàng và dần dần ta chuyển biến rất rõ ràng luôn. Đấy, thì nếu mà anh em nào chưa biết về cái vấn đề này thì có thể nên di chuyển vào bệnh viện Trung ương gì ta, ở trong đó là Biên Hòa. Đây không biết nút giao gì đây ta. Bên này là bệnh viện y học cổ truyền nha, phục hồi chức năng. Đúng là ở trên này không biết phải là tư vấn gì cả nha. Đúng là rừng nào cọp nói. Nên trong cái hình thức kinh doanh hôm bữa trước thì chia sẻ mọi người, thì online nó khá là phát triển, nó đồng bộ nhưng mà dành cho những cái thành phần sản phẩm gọi là chung chung, dễ dàng nắm bắt. Còn nếu mà muốn kinh doanh địa phương thì phải cần có người địa phương xử lý vấn đề đó. Đấy. Cơ quan quản lý địa phương, cơ quan quản lý trung ương thì nó cũng được hình thành trên cơ sở như vậy. Mọi người ở xa tới, mọi người không hiểu được về văn hóa, không hiểu được về con người, không hiểu được về lối sống ở đây thì thua. Họ rất khó quản lý, và đôi khi những mối quan hệ nhỏ nhỏ cũng là cái sự việc là lấn chiếm đó. Nhưng mà ví dụ cái anh quản lý ở đây, anh quen cái người đó, anh tới anh nói thì người ta nghe mình người lạ thì kêu mày là hiểu gì mà nói. Tất nhiên người ta có nhiều cơ chế để xử lý nhưng mà nó sẽ không bằng.
Rồi ngay cả những cái chi nhánh địa phương á, thì trong công ty á mọi người thì cũng sẽ sử dụng người địa phương, làm việc nó sẽ hiệu quả hơn. Đơn vị giám sát thì có thể từ xa. Mô hình này thì thấy trong Hoa Sen này họ ta đang áp dụng nhiều. Ngày xưa thì sợ là các vấn đề lũng đoạn bên trong thì người ta chuyển đi xa, nhưng mà bây giờ chuyển đi xa thì không ai làm, thì người ta sẽ sử dụng cái cơ chế là quản lý giám sát đan xen, kiểm soát, nó sẽ ok hơn. Nếu mà về quản lý thì mình thấy là Hoa Sen rất là ok về cả quy trình xây dựng. Có nghĩa là xây dựng xong một cái hệ thống áp vô là làm ngay luôn, khỏi bây giờ không phải suy nghĩ là tôi sẽ làm gì áp luôn, rất là tuyệt vời. Mình đang đi vào cái khu vực bờ kè bên trong này xây, mình cũng cứ nghe xây nhưng mà cũng chưa đi nhiều. Bên này nếu mà đi thẳng chắc có lẽ nó sẽ nối qua khu đường Tây Sơn đó mọi người. Đây, vào trong cái bờ kè này chạy thử cho nó ok, nó nối thẳng tới đâu. Cái phần di dân hôm bữa trước khi nói với mọi người á, là nó cũng ở khu vực này nè, họ cũng di dân qua bên các cái khu vực ở cái khu đô thị đối diện với chợ Vinh đó mọi người nha. Leo lên cầu trên này cao xem thử, tất nhiên là không vào được bên trong rồi. Con sông này thì hình như là nó từ ở trên cầu Long Vân chảy xuống, mà nó là sông gì thì mình quên mất tiêu, hay là sông Vinh nhỉ? Đúng rồi, nếu mà theo đúng bờ kè này chắc có lẽ là sông Vinh đó. Bên trong này thì cái hệ thống van nước người ta khó rồi, anh em không vào được. Đứng trên đây thì cũng khá là chill đấy, nhìn đẹp. Đúng rồi, con này chắc con sông Vinh đó. Chạy đoạn này đúng rồi, qua cái cầu kia là vẫn là đường Hùng Vương, sau đó xuống với kia là đường Đào Tấn. Ok rồi, xong mình cũng đã hiểu được hướng chạy của nó. Ở đây thấy được Số Lai anh em. Đây, nói về vị thế xíu. Nếu mà hai con sông này nó hợp lại ở đoạn này và đoạn trên nó cũng là hợp lại thì nó là sơn bao thủy bọc và phong thủy khá là tốt. Vị trí ở giữa này nè, nhưng mà ở giữa này nó lại không có núi cao anh em ạ. Đấy, nên em xem thử nếu mà sau này tìm phòng mộ cho gia đình đi xa tìm được cái gò keo nào giữa lòng sông không, theo cái mô hình sơn bao thủy bọc. Cái thế ngày xưa lưu truyền rằng là ba anh em nhà Tây Sơn có quen một thầy phong thủy ở phong Bắc, đi qua cái núi Bắc Sơn đấy, phía Bắc Sơn mình ở trên Tây Sơn kìa. Đó, hướng Bắc và hướng Nam chặt hai cây trúc khô, cây trúc còn tươi ấy, nhưng mà cắm xuống. Thì ở hướng Nam ấy, ông này ông tới, ông đâu có rành địa hình đâu, ông chỉ biểu là ông cảm nhận trên cái la bàn của ông ấy. Sau ông biểu có hai ba anh em đi dẫn ông đi để đi cắm, chứ một mình ông cũng không có rành. Thì cắm nó thì hướng Nam thì nó chết, nhưng mà hướng Bắc thì nó sống đấy. Thì sau đó là ông cắm vị trí đó, ông trở về phương Bắc, ông lấy cái hài cốt của cha ông qua. Nhưng mà khi mà ông qua thì nhà Tây Sơn á, ba anh em là lấy biến thành phần mộ của gia tộc mình rồi đấy. Thì ổng là lúc đó nhà khi mà cái mệnh đế vương á trúng long mạch á, thì ba anh em nhà Tây Sơn lại phất lên là hình thành nhà Tây Sơn đó mọi người. Đấy, đó là người ta giải thích về phong thủy. Đấy, sau này vua Văn Trung mất sớm ấy thì cũng có nhiều nguyên nhân, nhưng mà về phong thủy người ta nói rằng là cái ông này ông qua ông thấy như vậy là ông biết là đã mắc cái long huyệt rồi. Thế là ông mới nghĩ ra một chuyện, đó là ông trị thủy. Nhưng mà cái trị thủy của ông ấy thì ông đào một con kênh gần đó, tuy nhiên nó sẽ xa nhưng mà nó gần đó. Ông là thầy phong thủy mà ông sẽ biết cái long mạch nó chạy hướng nào đó. Thì ông kêu là trong vòng bao nhiêu năm, 20 năm 30 năm gì đó thì nó mới tác động đến cái long mạch đó. Và khi mà nó bị xói mòn long mạch thì nó sẽ dẫn đến là cái ảnh hưởng tác động của cái long mạch đối với con cháu về sau, nó sẽ giảm sút, có thể là đứt luôn.
Đấy là cái lý thuyết người ta giải thích trên Long Mạch, mà vô tình Leo Cao mình nhìn mình chia sẻ anh em, chứ mình không phải thôi phong thủy nha. Còn ngày xưa keo điền nghe biết rồi, keo điền từ phương Bắc là thời phong thủy siêu việt ở bên đó, họ qua bên này mình nhớ thời nào, thời Hán hay sao, họ qua ổng vác phần gánh ông đi, cái gánh đất ông đi đó, thì ổng gần như là ổng biết cái nước Nam của mình rất là nhiều cái long huyệt tốt, ổng đem ổng trắng, kiểu ổng thời phong thủy mà sẽ xây dựng dời núi lấp sông Cao Biền là để mà trắng hết cái khu vực đó. Thì có một khu vực là Thanh Hóa, ổng nhìn thấy con rồng què, nhìn thấy biểu tượng là con rồng què, tức là vẫn là long mạch nhưng mà yếu, thế là ổng không có trắng. Thì sau này là hình thành lên nhà Lê Lợi ở đường ở Thanh Hóa đó mọi người. Đấy là câu chuyện thôi, còn thực hư thì chúng ta sẽ khó biết. Ở quê Thi về các tài người ta nói có hai cái đỉnh núi nho nhỏ vậy nè, là ngày xưa bảo là Cao Biền gánh đất đi á, mà bị đổ á, thành hai ngọn núi chơ vơ giữa cánh đồng lớn vậy á, tự dưng nhé. Đấy, thì đó là những cái câu chuyện mọi người có thể lên đọc những cái lịch sử này. Đôi khi Thi diễn tả nó không quá gọi là chuẩn chỉnh theo các cái câu chuyện mà Thi đã đọc, tại vì nó theo trí nhớ mà mọi người đó, nó không phải là theo những cái câu chữ được viết sẵn. Đấy. Nhưng mà vấn đề này mọi người có thể nghiên cứu nghe. Đấy. Thì thấy rằng là mọi người trong cái khu vực Nghĩa Trang á, nếu mà mọi người thấy là cái thế núi dựng đứng, mà nếu mà ông bà mình được an nghỉ ở một cái vị trí đẹp thôi, không cần là phải là gọi là siêu long huyệt đâu, thì con cháu cũng sẽ kiểu dễ dàng hơn trong cuộc sống. Nên là mọi người chịu khó xem thử nha. Đấy, lâu lâu thì Thi nổi hứng chia sẻ một vài thứ không rõ lắm đó. Mong anh em thông cảm cho nha. Rồi ok, hẹn gặp lại anh em ở video sau đi. Đoạn này mình sẽ trở lại khu vực ngoài An Dương Vương để đi tiếp. Sorry, cầu Hồng Vương để đi tiếp.